Từ những giây phút sấy tóc điệu đà đến khi dấn thân vào một food tour đêm cực local. Chào mừng mọi người đến với ngày thứ hai ở Huế với mình. Một hành trình của những trải nghiệm đối lập đầy thú vị đấy. Sáng ngày thứ hai thì mình mới dậy tắm táp và sấy tóc tai cho thật thơm, cho thật chỉn chu, rồi lên đồ chuẩn bị đi ăn sáng thôi. Hôm nay thì bọn mình định đi mấy cái lăng Tự Đức với cả lăng Khải Định ấy, nên là mình chọn một set đồ nó cũng lịch sự một tí. Bữa sáng ngày hôm nay thì tụi mình chọn cơm hến bé Liêm ở Sáu Thư Nguyễn Công Trứ. Nó đậm đà, cay nhẹ và chuẩn vị Huế luôn á. Mọi người cũng thấy là quán này cũng khá là đông này. Mình vào thì sẽ có khách ra thì bắt đầu mới có chỗ. Mình thấy quán đồ ăn cũng khá là đa dạng và sạch sẽ. Bà chủ thì vẫn đeo găng tay bình thường và quán rất đông khách nhá. Mình gọi món bún hến nhá. Buổi sáng ăn bún thì nó sẽ dễ tiêu hơn. Và mình quen ăn bún buổi sáng à. Get to remember it. Then I see my bed is empty on one side. Back in the sheet. Trông bát thế này thôi nhưng mà cũng không được nhiều lắm. Mình ăn mấy miếng là cũng hết rồi. Chắc phải gọi thêm bát cơm hến nữa. I'm wondering how I'm gonna get through the night. Đúng là vẫn thấy đói thật. Thế là anh em gọi thêm một bát cơm hến và bát mì hến để trải nghiệm luôn. Cơm hến ngon hơn nhá. Mình thấy ăn khá là hợp và cuốn á. Mình chấm cơm hến ở đây 9 điểm nhá. Mình thì gọi bát đầy đủ nên mỗi bát đầy đủ thì có giá khoảng 20k. I'm a better man with your love than without. Stuck in the cell, I may never make it out. In the morning, I'm wondering how I'm gonna get through the night. Sick and weary. Ăn xong tiện thấy cái nem với cả bánh giò hay là cũng chén nốt. Ăn xong thì tụi mình di chuyển đến lăng Tự Đức nhá. Hôm nay trời rất là nắng đẹp, trời trong xanh nắng đẹp, rất là hợp để đi tham quan luôn á. Cuối cùng thì cũng đến cổng rồi. Cái cổng này hình như đang được cải tạo lại. Sau khi xỉ xe xong thì bọn mình tiến vào cổng thôi. Rất là đông nhá, rất là đông xe luôn. Nhiều người đến tham quan ở đây phết. Mọi người có thể thuê áo dài ở đây luôn nhá. Mình thì không, vì trời cũng hơi nóng nên thôi. Mọi người có thể check giá ở bảng này nhá. Mình thì đi riêng lẻ thôi nên mỗi lăng nó mất 150. Với cái giá vé này thì mình thấy nó cũng hơi mắc. Nhưng mà mình chỉ đi tham quan một lần thôi nên cũng không sao cả. Đây này, nhìn rộng lớn thế này thôi nhưng mà kiến trúc ở đây thì rất là đặc biệt luôn mà. Nó không đi theo một trục thẳng tắp như ở Lăng Minh Mạng mà nó được chia làm hai phần song song, là phần năng phần để chôn cất ấy mà. Còn phần tẩm là phần để thờ cúng và sinh hoạt. Bật mí cho các bạn thì thực chất đây giống như một khu resort nghỉ dưỡng của nhà vua ngày xưa ấy. Vua Tự Đức thì có tới hàng trăm bà vợ luôn. Và mỗi lần đi đến đây mà thì ông ấy dẫn theo hầu luôn. Thì, về sau khi vua mất ấy, các phi tần thì được tái giá nên họ tiếp tục sống ở trong lăng để quét dọn và lo việc hương khói cho đến tận cuối đời luôn. Khu vực Trí Khiêm Đường của các bà vợ vua này gồm 3 dãy nhà, được dùng để làm đền thờ, điện thờ nhỏ này, dành riêng cho các bà vợ của nhà vua. Còn phía bên này thì là nơi khu sinh hoạt của các phi tần. Phía sau Trí Khiêm Đường thì có một cánh cửa dẫn vào khu vực gồm 4 viện khác nhau.
Đây thì từng là nơi sinh sống của các cung tần mỹ nữ đi theo hầu hạ vua khi ông còn coi lăng như một nơi nghỉ dưỡng resort ấy. Để mình đứng trên cao để mình nhìn xuống cho các bạn thấy này. Hiện tại thì nó đã đổ lát mất rồi. Bên trong cũng được phá rỡ hết, phá Đi hết tiếp thì sẽ đến phần tẩm. Thực ra đây là cổng sau bên tầm. Đây là bên chứ không trong, phải là cổng trước. bên thờ phụng Hay còn gọi được là hương. đây là gọi là khiêm cung. Các bạn biết không? Bên kia Bình là thường bên tẩm này là nơi dùng để thờ cúng ấy. bên này đang Nhưng được trùng do tu lăng rồi. được xây xong từ khi vua Tự Đức còn rất là khỏe mạnh ấy. Ông ấy đã biến nơi đây thành một khu resort nghỉ dưỡng và làm việc suốt mười mấy năm trời. Hiện tại thì khu này đang gian nhà của đóng các cửa để cải cảnh tạo quan. lại một tí ở phía Ở giữa là kia. gian xây dựng như thế nào. Nhưng bật mí cho các bạn nhé, bên trong thì đó là quy mô lắm nhá. Cảm giác Ngày xưa có hẳn 2 dãy nhà cho quan văn và quan võ theo hầu đây này. Và bên ngoài mọi người có thể thấy đây là phần tẩm. có office làm việc riêng luôn, có phòng ngủ luôn, có kho chứa đồ ngự dụng luôn, có cả một nhà hát tuồng thuộc hàng cổ nhất Việt Nam luôn ạ. Lên Sau khi vua mất ấy, nơi này thì mới trở thành điện thờ. Một chi tiết cực kỳ hay là phòng ngủ cũ của vua thì được chuyển thành nơi thờ của bà Từ Dụ, là mẹ của vua Tự Đức ấy. Bạn nào ở miền Nam thì chắc nghe quen quen đúng không? Tên của bà ấy chính là nguồn gốc của bệnh viện Từ Dũ nổi tiếng ở Sài Gòn đấy. Do dân gian mình đọc lệch âm mà thành. Đây mới là cổng chính để vào lăng đây này. Lối vào lăng thì được thiết kế kiểu giật giật cấp, kiểu cao dần lên ấy, để mở rộng tầm nhìn. Hồ nước lớn thì vốn là một dòng suối nhỏ được đào rộng ra. rất là cao. Phần đất đá đào lên thì được lấp thành một hòn đảo nhân tạo giữa hồ để vua ngắm cảnh và nuôi thú. Kiểu từ thấp thấp đến cao. Bạn có thể thấy phía trước thì là hai ngôi nhà vươn ra mặt nước ấy, là nơi vua uống trà, ngắm cảnh Có hai cái và trò xem hát tuồng. Thì người ta gọi đây là Sung Khiêm Tạ và Dũ Khiêm Tạ. tôi thả cá, Điểm nhấn có kiến trúc thuyền. của hai nhà giật cấp sát mặt nước này có máng thoát nước hình đầu rồng để tránh đọng nước làm sập mái gỗ. Mình chuyển qua Sung Khiêm Tạ nhé, đây là ngôi nhà lớn hơn. Mọi người cũng thấy đây là góc sống ảo của rất nhiều anh kiểu chị em luôn, xịn sò luôn. Không gian ở Sung Khiêm Tạ thì khá là rộng rãi hơn hẳn. Bước vào đây thì phải bỏ dép nha. Chỗ này ngày xưa thì có cả một sân khấu lớn để vua ngự xem hát tuồng luôn đó. Diễn kịch ngay trên mặt nước. Góc cầu thang gỗ đi thẳng xuống hồ ở đây thì lên nhìn cực kỳ thơ luôn. Đứng từ đây nhìn ngược lên đồi thấy tổng thể kiến trúc hài hòa và đỉnh cao chứ ạ. Đoạn này thì mình đi ngược đường này. Mình đi ngược về lăng của vua Kiến Phúc luôn. Này thì được gọi là bồi lăng, tức là lăng đã chôn bồi thêm vào, chứ ban đầu không hề có trong kiến trúc của lăng Tự Đức đâu. Vua Kiến Phúc thì là con nuôi của vua Tự Đức, lên ngôi trong giai đoạn cực kỳ đen tối của nhà Nguyễn luôn, gọi là Tứ Nguyệt Tam Vương, tức là chỉ ở trong 4 tháng mà thay tới 3 đời vua đấy. Nhìn thấy hai con phượng. Ông lên ngôi thì lúc mới 14 tuổi thôi, và ngồi trên ngai vàng vỏn vẹn được 8 tháng thì đột ngột qua đời. Dân gian đồn rằng thì vì tình cờ phát hiện chuyện tằng tựu của mẹ nuôi với một vị đại thần ấy, ông đã bị vị đại thần đấy hạ độc và thủ tiêu để bịt miệng ấy. Vì nhà vua mất quá đột ngột giữa lúc triều đình cạn kiệt ngân sách, nên lăng của ông thì được xây dựng một rất là vội vàng và thô sơ. Đây là phần tiến vào khu vực tẩm điện và nơi thờ cúng của vua Kiến Phúc. Không gian ở đây thì tĩnh mịch và nhuốm màu hoang phế. Bạn có thể thấy là rất nhiều công trình đã đổ sập rồi. Giờ chỉ còn trơ lại cái nền móng và hai tòa nhà, mới này. những ô cửa trống hoặc là dấu tích của dãy hàng lăng cũ. Không gian bên trong thì tối và vắng lặng. Có một chi tiết kiến trúc mình thực sự khiến mình suy nghĩ này. Các bạn nhìn thấy những cây cột này xem. Nó chỉ là những cây khúc gỗ mộc hoàn toàn thôi. Bình thường thì nơi thờ cúng của vua chúa thì phải được sơn son thép vàng này, phải được sơn cột và dát vàng rực rỡ. Nhưng đến đời vua Kiến Phúc thì triều đình đã quá cạn kiệt ngân khố rồi và bắt đầu lụi bại rồi. Nên họ đành phải làm mọi thứ thô sơ nhất có thể. Đứng giữa đống đổ nát và nhìn những cột gỗ mộc mạc này thì mình mới cảm nhận rõ được sự thăng trầm và nghiệt ngã của lịch sử. Đi tiếp thì mọi người có thể thấy phía trước là lăng của Hoàng hậu Lệ Thiên Anh nhé.
Lăng thì làm khiêm tốn ở bên góc trái của vua Kiến Phúc thôi. Nhưng mà lăng này vẫn to hơn lăng vua Kiến Phúc nhá, nhưng mà nhỏ hơn lăng của vua Tự Đức. Phía trước lăng thì vẫn có trụ biểu, nhưng kích thước thì cũng nhỏ. Khiêm Thọ Lăng. Vì nằm khá khuất ở vào quy mô nhỏ thôi thì du khách tham quan thì cũng hay bỏ sót khu vực này, Bên kia là giống lăng với lăng của vua Kiến Phúc. Đây là Hoàng hậu. Đi khoảng không gian ở giữa các bình phong khá giống với lăng vua ấy, Hoàng hậu còn to hơn nhưng mà cả điểm lăng khác biệt vua lớn con nhất vẫn nữa. là họa tiết trang trí nhé. Bức bình phong ở lăng Hoàng hậu Đôi được phượng. là khảm sành sứ hình con phượng, Chắn gió đôi phượng nhìn đẹp. thay vì con rồng giống như lăng vua. Hai con phượng. Hình ảnh chim phượng báo hiệu thì đây là nơi an nghỉ của một nữ giới thuộc hoàng gia. Hoàng hậu ấy thì là vào lăng của vua Kiến Phúc ấy, thì nhìn rất giống nhau, dễ gây nhầm lẫn lắm. Chìa khóa để phân biệt chính là nhìn vào con bức bình phong. Chỗ nào có bình phong hình con phượng thì đó là lăng Hoàng hậu thôi. Lăng này cao hơn Còn rất chỗ nhiều nào lăng hình bên bình kia. phong con rồng thì đó là lăng vua Kiến Phúc. Thế là khá đơn giản. Ngay phía sau ngôi mộ cũng có thêm một bức bình phong nữa. Đằng trước đằng Bình sau phong là hậu ấy, để gọi là bình phong hậu. Và bức này thì được khảm vĩ họa luôn. tiết chim phượng, giống như phía trước. To. Đi tiếp thì mình để đến hồ Bán Nguyệt. Nhìn đẹp. Hồ ôm trọn lấy khu vực lăng mộ chính luôn. Phía trước này đây là lăng của vua Tự Đức này. Đây là lăng lớn nhất ở khu vực này, cũng là lăng chính luôn. Bước qua cánh cửa và tấm bình phong khảm sành sứ trắng, vốn nó để dùng để che chắn gió độc ấy, trong theo phong thủy của ngày xưa. Tụi mình thì chính thức vào nơi an nghỉ của vua Tự Đức. Khác với lăng Gia Long hay là một mộ đôi, còn đây chỉ là một ngôi mộ duy nhất, vắng lặng và tĩnh mịch. Những điều kỳ bí nhất thì các bạn đã biết là gì không? Dân gian đồn rằng vì sợ đạo trộm mộ nên ngôi mộ trước mắt chúng ta thực chất chỉ là mộ giả thôi. Còn thi hài thật của nhà vua ấy, cùng với vô số ngọc ngà châu báu được chôn giấu ở đâu thì cho đến nay vẫn tận thế kỷ 21 này ấy, đó vẫn là một bí ẩn lớn chưa có thể giải đáp, chưa ai giải đáp được. Không gian quanh đây thì thực sự là u tịch, mộng mơ, nhưng mà cũng đầy cái lớp bí ẩn, đúng chất lịch sử xứ Huế luôn. Vua. Bọn mình đi ngược lại Lăng vua Tự Đức này. đến Bi Đình, hay còn gọi là nhà bia. Đứng ở đây thì ngước nhìn lên thì mới thấy sự hoành tráng của công trình này. Mấy năm mấy rồi? Mấy năm Bật mươi mí rồi. cho mọi người một điểm khác biệt thì nếu nhà bia ở các lăng khác là dùng cột gỗ Hiện tượng cũng thì ở đây xưa. lại Các được quan này sắp xây tới bằng vua. gạch, và các họa tiết rồng rắn trong mây Kính, đấy. được chạm nổi trực tiếp lên lớp vữa phụ luôn, nhìn cực kỳ kỳ công luôn. Vua Tự Đức thấp thấp bé đấy. Nhưng tâm điểm của khu vực này chính là tấm bia đá khổng lồ nặng tới 20 tấn kia kìa. Khác với quy luật thông thường là con trai sẽ viết bia ca ngợi cha, thì vua Tự Đức thì lại không có con, nối dõi lên đã tự tay viết bài Khiêm Cung Ký, dài gần 5.000 chữ khắc lên mặt đá. Nó giống như một bức tâm thư chứa đựng muộn phiền của nhà vua vậy. Ông trút bầu tâm sự về việc ốm đau bệnh tật này, muộn phiền vì cảnh đất nước rối ren, loạn lạc. Trên tấm bia này thì ông không ngần ngại tự nhận lỗi lầm của mình trước lịch sử, To phết. nhưng cũng phải giải bày những công lao mà mình đã cố gắng gây dựng. Một cảm giác rất chân thật, rất con người luôn, đằng sau quyền uy của một bậc đế vương. Rồi cuối cùng cho đến buổi trưa, thời gian học lịch sử đã hết. Buổi trưa nay thì cái bụng mình thì cũng dẻo lắm rồi ấy. Thì để thay đổi khẩu vị thì mình quyết định chọn một bữa cơm nhà chuẩn vị Huế tại quán Liêu Cơm Trạng. Nó nằm ngay ở số 1 Nguyễn Thái Học thôi. Quán này thì hiện tại đang rất là đông rồi. Mình đang ngồi chờ. Đông quá, chưa có chỗ ngồi. Anh em đang ngồi chờ bên ngoài đây. Đang ngồi chờ đây. Rồi cuối cùng cũng có bàn. Đúng như cái tên Trạng, bước vào đây là thấy ngay một bầu không khí là cực kỳ mộc mạc và hoài cổ. Từ bộ bàn ghế gỗ đến những vật dụng trang trí đều mang dáng dấp của nếp nhà xưa. Có cái cảm giác là vô cùng ấm cúng luôn, cứ như là đang được về quê ăn bữa cơm mẹ nấu vậy đó. Quán này thì có 2 tầng, ở phía trên tầng 2 thì cũng full luôn. Chúng mình thì gọi khá nhiều món, có cả cá, cả tôm, cả thịt, rau, canh, đủ cả luôn.
Vệ sinh cho 4 người lớn và một trẻ em ở đây chỉ có 900.000 thôi. Nghĩa là mỗi người có hơn 200. Nói chung là cũng không đắt. Rất là ngon anh em nhé. Mình ăn no căng bụng luôn và chắc phải tầm 3-4 bát cơm. Ăn cơm xong thì bọn mình về ngủ trưa. Ngủ khoảng tầm 1-2 tiếng. Rồi anh em mình thẳng tiến tới lăng Khải Định thôi. Cuối cùng thì bọn mình đã đến cổng lăng đây rồi. Giá vé hiện tại thì vẫn là 150k anh chị nhé. Ở lăng Khải Định ấy, cảm giác đầu tiên ập vào mắt của mình là sự chóng mặt. Không phải vì nắng, mà là vì lăng được xây ngay trên sườn núi Châu Chữ với những bậc thang bê tông dốc ngược lên trời. Hoàn toàn không có sự lên xuống nhịp nhàng âm dương như ở lăng Tự Đức hồi sáng mình đi. Một sự thật thú vị là để xây dựng được công trình bằng bê tông cốt thép nhập khẩu từ Pháp đắt đỏ như thế này, vua Khải Định đã phải ra lệnh tăng tới 30% thuế điền của cả đất nước. Vừa bước qua mấy bậc thang đầu tiên thì mình thấy ngay một sự pha trộn văn hóa nó cực kỳ dị. Mình thấy hình dáng bóng dáng của Phật giáo, Ấn Độ giáo và lại còn có cả Thiên Chúa giáo ở đây nữa. Lên đến sân Bái Đình thì lúc này mình được diện kiến đội quân hộ giá bằng bê tông cốt thép. Vì đúc bằng xi măng lên tượng làm to lớn, gần bằng người thật. Chi tiết đến mức thấy rõ cả nếp nhăn và từng sợi tóc của sau gáy. Các bạn để ý hàng lính đội nón phía sau, tất cả đều đi chân đất. Chi tiết này phản ánh đúng thực tế quân đội ta ngày xưa mà không có giày dép đâu. Nên ông bà mình hay có câu là chân đất mắt toét ấy, là vậy đấy. Ở giữa sân này thì là nhà bia, nhìn như một cái vòm nhà thờ châu Âu ấy. Bình thường con trai sẽ viết bia ca ngợi cha, nhưng vì Thái tử Vĩnh Thụy ấy, tức là vua Bảo Đại sau này, lúc mới 13 tuổi thôi thì đang bị kẹt du học ở bên Pháp, nên bia này thì đành phải nhờ các quan trong triều viết thay. Lấy hết hơi cuối cùng cũng leo lên cái bậc thang cao nhất rồi mọi người ơi. Cảm giác như bước lên tới nơi thì ngước nhìn mặt tiền của cung Thiên Định ấy, sững sững như trước mắt nhưng mà rất choáng ngợp luôn. Có một điểm kiến trúc cực kỳ lạ ở đây. Bình thường thì các lăng khác thì khu chôn cất ấy, là khu lăng ấy, và khu thờ cúng là khu tẩm thì sẽ được xây tách biệt nhau. Nhưng ở vua Khải Định thì lại gộp chung lại. Phần mộ đặt ở dưới, còn điện thờ xây đè thẳng lên phía trên. Các bạn nhìn mặt tiền mà xem, không còn ngói âm dương hay là cột gỗ truyền thống nữa, mà toàn bộ đúc bằng bê tông cốt thép hết. Đan xen hoa văn rồng phượng dày đặc luôn. Nhìn lại vừa Tây lại vừa ta, trông cực kiểu uy quyền và bí ẩn nữa. Bên ngoài thì đồ sộ thế này thôi thì giờ thì cùng mình bước vào xem có gì bùng nổ hơn ở phía trong nha. Mình thì chính thức bước vào cung Thiên Định rồi đấy. Chà, bên ngoài thì xám xịt bao nhiêu mà thì bên trong thì lộng lẫy, chói lóa bấy nhiêu. Toàn bộ nội thất ở đây thì không phải vẽ bằng sơn, mà là được ghép thủ công từ hàng triệu mảnh sành sứ, chai lọ thủy tinh đập vỡ. Một nghệ thuật khảm sành tinh đến khó tin luôn ấy. Góc nào đưa máy lên chụp lung linh hết sức. Có một điểm lạ là lăng này không có hề có phòng ốc nào dành cho các bà vợ để ở chăm sóc hương khói cả. Lý do tương truyền hồi xưa là vua Khải Định không thích phụ nữ. Ông còn tuyên bố hậu cung của mình giống như cái chùa ấy, ai vào đó thì để tụng kinh niệm Phật thôi. Trung tâm của điện là án thờ với bức tượng vua bằng đồng được đúc tận bên Pháp luôn. Nhìn chiếc lọng tre mềm mại bồng bềnh ở phía trên kìa. Không ai nghĩ thì nó là được đúc từ 1 tấn bê tông cốt thép ấy. Và thi hài của nhà vua ấy thì đang nằm ở sâu 9 mét ngay dưới nền đất này. Cuối cùng các bạn đừng quên ngửa cổ ngắm bức họa Cửu Long ẩn vân trên trần nhà nhé. Tương truyền họa sĩ Phan Văn Tánh đã dùng đôi chân kẹp cọ để vẽ lên kiệt tác tác phẩm này. Suýt chút nữa thì bị vua chém đầu vì tội phạm thượng. Gần 100 năm qua, các bức tranh rồng ẩn mây này chưa từng bị bám một lớp bụi màng nhện nào. Quá sức kỳ diệu luôn. Kết thúc buổi chiều dạo quanh một vòng lăng thì kiến trúc ở đây thì thực sự là để lại cho mình ấn tượng rất là mạnh.
Giờ thì trời mát rồi, bọn mình quay lại đại nội ở cổng sau á. Rồi cùng các anh em khác thì ra bờ sông Hương ngồi chill chill ngắm hoàng hôn thôi. Ngồi hóng gió xong thì trời tối om rồi. Ờ, Mấy đứa lại bụng dèo déo thì bắt đầu chuyên mục food tour đêm Huế thôi. Quán bánh canh cá lóc Hằng ở Trần Phú này thì có 20k một bát thôi. Và mình chấm quán này 8,5 điểm nhá. Ăn bánh canh xong thì bụng cũng lưng lửng rồi. Nhưng đến Huế mà chưa ăn bánh ép thì coi như là có lỗi với chiếc dạ dày lắm. Thế nên mấy đứa lổ máy phi qua thẳng số 4 Phùng Trí Kiên để chốt hạng ngày hôm nay bằng đặc sản bánh ép Gia Di. Quán này thì cực kỳ nổi tiếng và không gian thì cũng là rộng rãi và sạch sẽ nữa. Vào quán hẳn đạn thấy nghe từ tiếng khuôn gang thép xèo xèo cực kỳ vui tai. Khói bốc lên mang theo mùi thơm kiểu trứng với hành phi lên nước mũi luôn. Bánh ép Huế thì làm từ bột lọc, nhân thịt băm này, tôm và mỡ hành thôi, ép mỏng dính trên chảo gang. Tụi mình gọi luôn mấy phần thập cẩm, có cả bánh ép dẻo ấy, bánh ép giòn này để ăn thử luôn. Đây mới là tăng cuối cùng của ngày đây này. Ngồi nhâm nhi chai bia, thả hồn theo điệu nhạc, du dương và kể cho nhau những câu chuyện không đầu không cuối. Cảm giác lúc này thì bình yên và thanh xuân dần thực sự. Tới đây thì ngày thứ 2 của Huế mới bắt đầu chính thức khép lại nha mọi người. Một ngày quá rực rỡ và trọn vẹn, từ lịch sử đến ẩm thực với âm nhạc. Giờ tụi mình phải say rất lồng rồi. Cảm ơn cả nhà đã đi cùng tụi mình hôm nay. Hẹn gặp lại ở vlog ngày thứ 3 nha. Chúc mọi người ngủ ngon. Bye bye.